Lâu lắm mới gặp giờ anh đi hôn cá. Hôn cá luôn. À. Cái bữa giờ làm ăn sao rồi? Cũng được chứ sao? Dạ cũng ổn. Dạ không, hỏi mày sao? Ổn không sao, có cái hung dữ hơn trước thôi. Có quên lộn đều đều không? Có gì không? Nhậu ra đây bà biết không? Biết, chút bà qua tới giờ. Để nhậu hết ly, bỏ qua rồi hết nhậu đó. Mà anh ly nha. Ừ. Nào có chồng cái gì không? Ừ? Có chồng cái gì không? Chồng bán gì không? Có, chồng bắp. Bán ổn không? Bán cũng lúc lên lúc xuống hoài à. Có vợ con gì chưa? Chưa. Lâu ngày không gặp, chưa có vợ luôn hả? Rồi cưới chúng bà chằng không giữ. Xong xong. Tiền bạc sao? Cũng ổn. Biết cũng khổ, biết cũng khổ, đó biết khổ cưới được rồi. Cưới khổ. Ngày kia ngày xưa ông cứu bà chị, ăn cướp ghệ bà. Bây giờ mới thấy chuyện ghê bất bình là mình không cứu không? Anh biết bà chạy đâu, cái bình thường quen đâu sao đâu. Nó cưới về vậy, nó không giữ cái thùng tiếc. Tiếc lắm bộ. Thôi uống ly rồi đã buồn. Uống hết chai nghỉ đi. Mời bữa hẩm tôi nghe nói gì về vợ ông nó xấu rồi má chồng chụp lưng có không? Có. Ta má chồng tôi với bà nó khựng dịch cái nhà cũng nghe nó xấu, nghe nó hoài tính ba trời biết đâu. Đi đâu vậy? Đi mới đi xa lũ xong tệ quá. Ờ. Ba khi nào nhậu chút vợ ông qua không? Ơi đó để nhắc đó đâu mới chậm đó. Đất cơm xong rồi nè, giờ ăn cơm nè. Từ từ trời đất ơi, ông nội mẹ ơi. Hai ông nhậu hả? Ờ. Nhậu gì? Nhậu mới nhậu hỏi cho mời. Trời ơi, coi nhậu rồi. Nhậu với muối vậy không hả? Giờ em muốn gì? Trời ơi, sao nói tao bằng con gà chứ. Em mà chị để uống ly. Thôi uống đi ba, tôi không biết uống. Đó, uống, uống đi. Uống đi. Đi. Thôi uống đi. Rồi. Nó ly nha. Đó tiêu. Rồi sao nổi ba? Uống đi. Lại đi. Trời ơi, nắng mệt mẹ luôn. Nghe mùi nồng mà sao uống? Ruột cũng mua bằng tiền làm đổ rồi đó. Đổ muỗng. À. Thôi đi chết chết. Tao mới mua, tao mới mua. Tao mới mua hết rồi, tao mới mua rồi. Hết rồi rồi. Trời ơi, muốn chết luôn. Nè. Không à. Về ăn cơm bà. Nhậu có cơm về. Rồi lâu xíu đi cho nhậu xíu đi lâu bạn bè về mới gặp về chứ đi chút về sao rồi chút về chút về xỉn thì về nói không thì ông nội ở đây ngủ cho giờ về về ăn cơm nè trời từ ơi từ nhậu xíu đi cho bạn bè lâu lâu mới gặp mà lâu rồi bạn nói giờ 3-4 năm rồi giờ mới gặp lại đi xíu đi thôi về trước đi thôi nhậu tôi về trước nha chút về nha thôi tôi về nha. Ủa nãy uống với chợ tôi mà vậy gì? Ổn chơi. Nãy chưa uống. Nè mà anh đi. Có đây, có đây. Anh uống đây, tôi uống đây xong về. Ờ. Bây giờ sỉnh quá. Dạ, thôi. Thở luôn nha. Ok. Hết rồi giờ uống ngửi nữa thôi. Ngửi nữa là quải quá. Đó, đó.
Rồi đâu rồi. Đó luôn nha. Mấy giờ về cơm vợ không công vợ không qua kêu nữa giờ. Rồi về tôi về nha. Vợ mày ra mới được. Tên là con gái chưa mập lần yêu ơi, nhìn về tương lai mà thấy như sông gồng đường dài. Tình nhà nếu đơn đêm chưa liễu chiếu đôi trời gánh nhập nhằn. Tao ông nội đi nhậu chưa về nữa trời. Kêu gì ăn cơm bây giờ chưa về nữa. Em dũng mang đứng con gái nhà nghèo, lo cha mẹ già cũng đang em yêu. Ê, vợ sao?
cái vô xin làm mày bao cái. À cái gì chị nói vậy? Mày nằm đó. Mày ra mày lôi nó vô, không tao lôi nó không có đổi. Ông nằm đâu má? Trời nãy đi nhậu mà. Ừ, nó đang nhậu rồi mày bờ ngoài kìa. Nó nằm đâu? Trời đất ơi, nó kêu về ăn cơm nó không chịu về. Trời ơi đất ơi. Đâu mà đâu mà để nó. Ông nằm hả? Ba kè nổi không? Không, mày kè đi. Để vô để xe đùa các trời đất ơi. Dặn rồi ăn với nhậu mất cá rồi chưa? Ngay ăn nhậu hết trơn. Ủa nằm chỗ nào bà? Nghe mùi tre thẳng ra ngoài. Nghe mùi tre hả? Ừ. Ê đó kiếm phụ cô ơi. Thôi sao tao tao đi về đi thôi. Thôi bây giờ đi tao mình đi coi đất ơi. Ăn nhậu cho cố vô được phá là phá chó. Làm mà chết thời chết bụi đi. Cho má chồng mới chửi tôi. Nó không đòi cho chồng. Chán chưa? Chán trường chưa? Ăn nhậu vậy đó. Sang chạy ra. Mày á, bà chưa kêu gì ăn cơm không chịu về. Nhậu, nhậu tới giờ. Tỉnh vậy đó. Vậy vậy. Ôi. Nó khổ dữ trời. Chạy đi về nè. Trời ơi là trời, bây giờ sao khiêng nữa trời. Có ai khiêng hộ chồng luôn á trời ơi. Ăn nhậu tối ngày vậy trời. Xỉn xơi. Mẹ mà đường chửi. Chính đứa bắt nợ vậy bây giờ trả nè. Mà đường chửi em trời. Ăn nhậu thì cố vô ăn nhậu thì vừa không phải rồi. Biết đường về nó rồi làm vậy nè. Rồi chết tờ chết bụi đi. Để má chồng nó chửi tôi. Nó nát với tôi quá à. Tôi lo con tôi vậy trơn á. Ăn nhậu tối lại à. Lại với mắt lại bây giờ trả. Tỉnh thôi, còn vợ còn con. Ăn nhậu, tôi cố vô. Điện. Vậy vậy nè. Bà. Ui. Ôi. Ui. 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 Quá trời quần đi. Cái trước mắt nợ bây giờ trả nè. Thôi im nha. Tôi chết đi. Ăn nhậu. Cố vô. Đấy. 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 Đi mà nhăn. Làm nhăn tôi tán nè. Tán vô mặt liền nè. Ôi. Hấp xuống mưa thuốc mẹ rồi đi. Ăn nhậu báo. Ôi. Hồi nãy. Đi ra. Làm mấy không cây. Chính sai vừa phải thôi. Ôi trẻ. Ôi má ơi. Trước mắt nợ đã. Cho lọt mưa chết mẹ rồi đi. Bảo. Ăn nhậu. Hất hất mưa rồi đi. Ăn nhậu. Mày á.
nữa rồi. Nắng cái gì? Ăn nhậu cho cố vô. Nắng. Vậy bà ăn nhậu cố vô. Ăn nhậu cố vô. Tỉnh thầy nha. Ăn nhậu cố vô. Phá lần ta sớm. Đi lên giường ngủ nè. Ha. Ui. Nha bà. Đi lên giường ngủ. Con vậy chịu nổi không? Ăn nhậu á. Nhậu vừa vừa phải phải thôi. Người ta ăn nhậu cái ăn nhậu có tí xíu mà. Đi về. Về phụ vợ của con rồi. Đi đụ đụ kiếm ông nội gì đó. Nha. Ăn nhậu vừa vừa phải phải thôi. Biết đường về nữa chứ. Nhậu bữa nào chết bữa đó luôn. Không có phụ què gì hết trơn á. Chán. Không ai nhân chồng tôi hết trơn á. Nhậu bữa nào chết bữa đó luôn á. Mẹ. Ta đi nhậu về ta nhậu ít ly thôi. Về ta ngủ hơn vào là ta đi ruộng. Chồng tôi đi ruộng. Đi ruộng tới ruộng lui vậy đó. Xỉn thai rồi. Đập chết mày á bây giờ. Vừa phải nha. Tôi làm vợ chứ không phải làm con không nha. Đúng thai quần. Trước thì mắc mẹ hơi. Dạ cả. Đập lọt giường bây giờ. Giang ra. Đập lọt giường bây giờ. Bực bội nha, đang bực bội à. Đúng thai quần. Mày nghe bà. Đi kìa. Muốn gì? Ăn nhậu phá quỷ.